Mãi đưa thuyền ngày xuân anh ngỡ đến Kim Liên hỏi ở nàng Kim Liên sao gọi làng sen núi chúng ở đó thì núi riêng tộc bạc là cha tình người là cả bao la biển nở trời chứ đến đây em hỏi một lời xa xôi về với địa linh có bao nhiêu anh tài tuấn kiệt làm rạng danh nước nhà đất địa linh rồi nhân kiệt sinh bao bậc rồi hiền ở tài xưa hoàng để rồi vua mai rồi giặc tao cho mi xứng ngơ để dặn nhà gương cho mi bạc ngơ vì hờ sẩm tuyên rồi mi vòng ơ mài ký bo đại rồi mi thật ơ thánh đất nam đan rồi mi sinh ơ thành khí sen khoe rồi mi sắc ơ thẩm khí nặng rồi rồi mi hè ơ sáng khí thiêng hồi tù đất nam đan tiếng khóc chào đời của bạc như vòng hôn nước ngơ non anh trở về đây như trở về nguồn cội nghe bâng khuâng và quả đôi thân thương con cả bầy áo trên núi chung chiều nắng đo cánh diều bay lòng gió ta
biếc một màu xanh đây mùa xuân quê bạn. Câu đò đưa bạn nạt gọi người ơi, non nước rầm cờ hoa đắm trời thay áo mới. Quê hương đang đi tới phơi phới một niềm tin, ta hát giòn bài ca vạn mùa xuân lớn nở. Bác ơi, hội xuân đã mở, lòng muôn dân hớn hở, đất trời rực đỏ cờ hoa. Muôn triệu người dân gọi tên bác là cha. Bác về đó người cha già dân tộc. Người đã làm nên mùa xuân đất nước độc lập tự do cho muôn đời. Chào con hồng lạc vui hồi ngày xuân đón bác Hồ ơi. Vì nước vì dân bác dành trọn cuộc đời cho những mùa xuân sáng ngời trên đất mẹ. Hồi là mơ thôi đón bạn về xứ nghệ, xin hát dân người câu vì quê hương. Xứ nghệ bao xuân rừng rỡ sáng hồng, lời bác dặn nguyện ghi lòng bác dặn.